Sidon. Thì này, có một người đàn bà Canaan ở miền ấy đi ra kêu lên rằng: Lạy Ngài là con vua David, xin rủ lòng thương tôi, đứa con gái tôi bị quỷ ám khổ sở lắm. Nhưng người không đáp lại một lời. Các môn đệ lại gần xin với người rằng: Xin thầy bảo bà ấy về đi, vì bà ấy cứ theo sau chúng ta mà kêu nài. Người đáp: Thầy chỉ được sai đến với những con chiên lạc của nhà Israel mà thôi. Bà ấy đến bái lạy mà thưa người rằng: Lạy Ngài, xin cứu giúp tôi. Người đáp: Không nên lấy bánh dành cho con cái mà ném cho lũ chó con. Bà ấy nói: Thưa Ngài, đúng thế, nhưng mà lũ chó con cũng được ăn những mảnh vụn trên bàn chủ rơi xuống. Bấy giờ Đức Giêsu đáp: Này bà, lòng tin của bà mạnh thật, bà muốn sao thì sẽ được vậy. Từ giờ đó, con gái bà được khỏi. Chị em có tin là có ma quỷ, và có tin là có chuyện quỷ ám. Người ta bảo là ngày hôm nay đó là có rất nhiều người Công giáo nghĩ rằng cái chuyện ma quỷ là chuyện ngày xưa, cái thời mà người ta không có lý giải được những hiện tượng trong đời sống con người, đặc biệt là về bệnh tật. Thành thử ra cái gì người ta cũng đổ tội cho quỷ hết. Còn ngày hôm nay với khoa học tiến bộ thì ta giải thích được hết. Nhưng lại có những người khác nghĩ rằng ma quỷ nó vẫn còn hiện hữu, và cái mưu mô lớn nhất của nó là làm cho người ta tưởng rằng không có ma quỷ. Vì khi người ta tưởng rằng không có ma quỷ thì hoạt động của nó dễ thành công hơn, vì người ta không còn cảnh giác. Tôi không biết làm sao cả. Thì tôi quay trở lại với các nhà chú giải kinh thánh. Tôi thấy họ bảo rằng thời Chúa Giêsu đó, cái vấn đề ma quỷ có hiện hữu hay không nó không được đặt ra, là bởi vì thời bấy giờ cái chuyện ma quỷ đối với người ta nó là một niềm tin mang tính phổ quát. Người ta tin như vậy này, cho nên không cần phải đặt ra là có hay là không. Nhưng mà các tác giả tin mừng khi kể lại những chuyện trừ quỷ thì các ngài muốn nhấn mạnh điểm này, đó là quyền năng của Chúa Giêsu có thể khống chế quỷ ma. Chứ không đặt vấn đề là nó có hay không. Và đồng thời các nhà chú giải bảo rằng cái hoạt động trước hết của ma quỷ nó là làm cho con người ta bị mù quáng và bị tê liệt trước những giá trị tinh thần. Bây giờ chúng ta không cần bàn vấn đề là ma quỷ nó có hiện hữu hay là không, nhưng mà mình lấy cái hoạt động trước hết của nó đó là làm cho con người ta bị mù quáng và bị tê liệt trước những giá trị tinh thần để ứng dụng vào cuộc sống hôm nay. Thì anh chị em nói dùm tôi xem có hay không? Có quá đi chứ. Ở Chủ nhật tuần trước đó, tôi có chia sẻ với anh chị em cái nhận định của Đức Thánh Cha về khuôn mặt tinh thần của thời đại hôm nay. Chúng ta đang sống trong một thời đại bị thống trị về nền văn hóa tình dục, bị thống trị bởi một nền văn hóa tôn thờ tiền bạc và đòi hỏi một tự do tuyệt đối đến nỗi cắt đứt nó khỏi tương quan với những giá trị luân lý. Thế thì trong khung cảnh của thời đại này, mình có dám chắc rằng con người sống trong thời đại đó, trong đó có cả chúng ta, mình không bị mù quáng, mình không bị tê liệt? Đối với tôi thì rõ quá. Nhưng dẫu thế nào chăng nữa thì Chúa Giêsu vẫn có mặt ở đó để khống chế. Và Ngài mời gọi chúng ta
cộng tác với Ngài để khống chế. Chính vì vậy mà tôi chiêm ngắm hình tượng của người phụ nữ Canaan hôm nay như là hình tượng của một con người cộng tác với Chúa Giêsu để khử trừ cái ác trong cuộc sống. Mà tôi tự hỏi rằng người phụ nữ đó đã cộng tác với Chúa Giêsu bằng cách đi vào trong cuộc chiến đấu chống lại ma quỷ bằng cách nào? Tôi thấy là bà ta chiến đấu mãnh liệt lắm. Cái cuộc chiến đấu mãnh liệt nó thể hiện qua tiếng kêu khóc. Có lẽ chúng ta phải nói mạnh hơn nữa là gào thét để ngài xin Chúa Giêsu cứu chữa đứa con của mình. Cái cuộc chiến của bà ta là một cuộc chiến kiên trì. Bởi vì bà ấy đâu có chỉ kêu có một lần, bà ấy kêu nhiều lần, đến nỗi mấy ông môn đệ của Chúa Giêsu, mà anh chị em đừng có quên rằng những ông môn đệ này là người Do Thái rất là ác cảm với người ngoại giáo lúc đó. Vậy mà mấy ông phải sốt ruột đến nỗi mà can thiệp với Chúa Giêsu: thầy ơi, thầy làm ơn thầy giúp người ta cho người ta đi về cho nó xong đi. Bà này bà ấy kiên trì lắm. Mà cái cuộc chiến của bà ấy lại là một cuộc chiến phải vượt qua rất nhiều thử thách. Cái câu trả lời của Chúa Giêsu đó: không nên lấy bánh mà vứt cho chó, khó nghe quá. Các nhà chú giải đã làm cho nó nhẹ đi bằng cách bảo rằng Chúa Giêsu dùng cái từ Hy Lạp mà nếu dịch sang tiếng Việt Nam đó là chó nhà chứ không phải chó hoang. Ở trong cái bản văn anh chị em đọc hôm nay đó thì nhóm phục vụ giờ kinh dịch là chó con cho nó nhẹ. Mà chó nhà, chó hoang thì cũng vẫn là chó thôi. Để đọc chúng ta mà nghe Chúa nói câu đó chắc mình chịu không nổi đâu. Nhưng bà ấy vẫn chấp nhận, bà ấy vượt qua cái thử thách. Cái cuộc chiến của người phụ nữ này rất mạnh liệt, kiên trì và chấp nhận vượt nhiều thử thách. Nhưng tôi tự hỏi, bà ấy lấy sức mạnh ở đâu để có thể vượt qua được những thử thách đấy? Sức mạnh của bà ta, theo tôi tưởng, trước hết là tình yêu. Tình yêu của một người mẹ dành cho con. Chính tình yêu ấy khiến bà lấy nỗi đau của đứa con làm nỗi đau của chính mình, và tìm mọi cách, vẫy vùng bằng mọi cách để thoát ra khỏi cái nỗi đau đấy. Cái tình yêu đó làm nên sức mạnh, làm nên nhiệt tình, làm nên nghị lực để bà chiến đấu. Nhưng nếu chỉ có tình yêu đó mà thôi thì chưa đủ. Cùng với tình yêu đó, bà có một niềm xác tín mãnh liệt vào Chúa Giêsu. Cái ghi nhận của sách Tin Mừng, người phụ nữ này ở xứ Canaan là một người phụ nữ ngoại giáo. Nhưng chính cái ghi nhận đó giúp cho tôi nghĩ rằng đây không phải là lần đầu tiên bà tìm thầy chạy thuốc cho con, mà trong quá khứ có thể đã nhiều lần bà đi đến đền này, miếu nọ, ông thầy này, bà lang khác, ông thần này, bà thánh nọ để cầu xin, mà vẫn không được. Và bây giờ bà xác tín rằng chỉ có một mình ông Giêsu này mới có thể cứu chữa con tôi. Cho nên cùng với tình yêu tha thiết của một người mẹ là một niềm xác tín mãnh liệt vào Chúa Giêsu như là đấng duy nhất có thể giải thoát con mình. Chính tình yêu cộng với niềm tin ấy đã làm nên một sức mạnh phi thường, khiến cho bà xông vào cuộc chiến đấu chống lại ma quỷ và cuối cùng chiến thắng. Thế quay trở lại với cuộc đời của chính chúng ta, thưa anh chị em, nếu hiểu rằng cái hoạt động của ma quỷ trước hết là nó làm cho con người bị mù quáng và bị tê liệt trước những giá trị tinh thần, thì
tôi tưởng rằng chưa cần nói đâu xa, anh chị em và tôi bị khống chế. Anh chị em có nhìn lại cuộc đời của mình xem có đúng không? Không phải quá khứ mà ngay hôm nay đây này. Nhiều khi là mình mù quáng, mình đâu có thấy được những giá trị tinh thần mà Chúa Giêsu đề cao. Mình chỉ thấy được những giá trị vật chất mà cuộc đời mình đề cao. Hoặc là có khi anh chị em và tôi thấy rõ nữa, thế nhưng mà mình tê liệt, mình không đủ sức để sống những giá trị đấy. Bằng chứng là chúng ta biết rõ lắm mà mình vẫn phạm tội như thường. Có thể Chủ nhật thì mình đi lễ sốt sáng lắm, quyết tâm mới có đến thứ 3 thôi mà đã amen rồi, mọi sự lại trở về chốn cũ. Cho nên là mình có thể mù quáng, hoặc là mình thấy rõ nhưng mà tê liệt. Rồi bên cạnh cái kinh nghiệm về chính bản thân như thế, trong tư cách của những người làm cha mẹ, trong tư cách của những người có trách nhiệm với người khác, anh chị em và tôi lại cảm thấy lo âu. Lo âu vì con cái mình ngày hôm nay nó bị cuốn hút theo những cái xu hướng xấu của cuộc sống. Lo âu về một thế hệ trẻ không biết rồi tương lai nó có còn tha thiết với những giá trị tin mừng không? Cách đây một tuần, tôi có đi hướng dẫn tĩnh tâm ở một nhà dòng. Các sư phụ trách ở nhà dòng đó có đặt nhiều vấn đề, và một trong những vấn đề là liệu tương lai ở Việt Nam mình, cái tình trạng ơn gọi, cái tình trạng là người trẻ còn muốn dấn thân để làm linh mục, làm tu sĩ, nó còn nữa không? Hay là bây giờ thì xem ra còn khá đấy, nhưng mà ít năm nữa thì chắc là chả ai nào nó muốn đi tu. Thì những vấn đề mà chúng ta đứng ở trong tư thế của người có trách nhiệm, chúng ta phải lo. Thế thì chính lúc đấy, cái hình tượng của người phụ nữ mời gọi mình, để mình thấy rằng mình cũng cần phải bắt chước bà, xông vào cuộc chiến đấu, chống lại tất cả những gì nó khống chế con người trong cái áp lực của ma quỷ, để quay trở về với Thiên Chúa. Và cái cuộc chiến của chúng ta cũng giống như của bà thôi, phải là một cuộc chiến mãnh liệt lắm, bởi vì sự dữ xem ra càng ngày càng thống trị nhiều hơn. Cuộc chiến của chúng ta phải là một cuộc chiến kiên trì lắm, bởi vì kinh nghiệm bản thân nói với mình rằng biết bao nhiêu lần mình quyết tâm trở về với Chúa, rồi mình lại sa ngã, và mình lại phải bắt đầu lại từ con số 0, để rồi tháng sau lại bắt đầu lại từ đầu, đến nỗi chán nản. Cái cuộc chiến đấy cũng phải là một cuộc chiến vượt qua nhiều thử thách lắm, có khi còn nguy hiểm đến sự an ninh bản thân của mình. Ta chỉ có thể có được cái nghị lực tinh thần đấy khi giống như người phụ nữ, mình có được tình yêu và niềm tin. Tình yêu đây có nghĩa là sự tha thiết với những giá trị tinh thần. Không biết là anh chị em và tôi có còn tha thiết không? Mới hôm qua có một anh kỹ sư người ngoại giáo, anh đến gặp tôi, anh nói là con đến gặp cha mà sau suốt 1 năm trời nay đằng đẵng, cứ băn khoăn suy nghĩ mãi. Bởi vì cứ tự đặt cho mình một câu hỏi, bây giờ làm ăn thì cũng khá rồi, gia đình thì cũng đầy đủ, chẳng thiếu gì, nhưng mà mình sống cái này để làm cái gì? Rồi cuối cùng thì kết thúc cuộc đời này thì nó là cái gì? Rồi anh bảo tôi là hay là tại con là người hay suy nghĩ cho nên mới cứ bị những cái vấn nạn đó nó dây dứt, còn người ta thì người ta thoải mái. Nhưng tôi bảo với anh là không có đâu. Người Pháp người ta gọi đó là question de l'homme. Question de l'homme mà có nghĩa là không phải vấn đề đó là của anh, của chị, của tôi mà thôi, mà là của con người. Của con người nói chung, của con người ở mọi thời đại, của con người ở mọi không gian.
của con người từ mọi góc độ. Có chăng là những vấn đề đấy nơi người này nó có thể bị khỏa lấp vì những nhu cầu cơm áo, nơi người khác nó bị che giấu vì người ta tìm cách che chắn, chứ còn nó là vấn nạn của tất cả mọi người. Nhưng mà khi anh ta đặt vấn đề như vậy thì tức là tự lòng anh đã khơi dậy một cái sự tha thiết với những giá trị nó vượt trên cái giá trị bình thường của cuộc sống, tha thiết với những giá trị tinh thần. Trước hết là anh chị em và tôi phải có cái niềm tha thiết đấy đã. Chứ còn nếu chính mình cũng không có niềm tha thiết đó thì mình cần gì phải chuyển thông cái giá trị đó cho con cái mình, cho học trò mình, cho những người mình có trách nhiệm. Và cùng với niềm tha thiết đó là niềm tha thiết xác tín rằng chỉ một mình Chúa Giêsu mới là đấng có thể ban tặng cho chúng ta cái ý nghĩa của đời sống. Chỉ một mình Chúa Giêsu mới là đấng duy nhất có thể giúp mình có sức mạnh mà sống cái giá trị tinh thần đó mà thôi. Phải có cái niềm tha thiết như vậy thì mới có nghị lực tinh thần để vượt qua những khó khăn. Và càng sống trong một thời đại mà có nhiều cái cuốn hút khiến cho chúng ta xa lìa những giá trị tinh thần thì đòi hỏi đó lại càng mạnh liệt hơn. Thưa anh chị em, cái tâm tình đó chúng ta phải sống trước hết là trong đời sống cầu nguyện. Mà cầu nguyện ở đây nó không chỉ có nghĩa là mình cầu xin, mà cầu nguyện theo hình ảnh của Chúa Giêsu trong vườn Gethsemane đó có nghĩa là một cuộc vật lộn với Thiên Chúa. Theo từ ngữ của Kinh Thánh, một cuộc vật lộn với Thiên Chúa. Chính vì cầu nguyện là một cuộc vật lộn với Thiên Chúa, cho nên Chúa Giêsu đã đi ra khỏi những giây phút cầu nguyện ở Gethsemane bằng cách chịu đóng đinh trên thập giá. Và mỗi một lần chúng ta dâng thánh lễ là mỗi một lần chúng ta sống lại cái tung tích cầu nguyện của Chúa Giêsu được kết thúc bằng cái chết thập giá như vậy. Chúng ta vật lộn với Thiên Chúa thực sự. Cầu nguyện như vậy có nghĩa là chiêm ngắm cái cuộc chiến đấu. Cầu nguyện như vậy có nghĩa là đón nhận sức mạnh để chính mình có thể xông vào cuộc chiến đấu của Chúa chống lại ma quỷ ngay trong đời sống riêng tư cũng như bổn phận hàng ngày của mình. Xin Chúa cho chúng ta được sống với nhau cái tâm tình đó trong mỗi thánh lễ để đón nhận sức mạnh từ thánh lễ mà sống giá trị tin mừng trong cuộc sống hàng ngày. Xin cảm ơn anh chị em. Thánh lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong